Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh da lợn khoai mì nha. Rất là đặc biệt luôn. Bánh thì có độ dẻo, dai và có độ mềm, hòa cùng với cái vị béo ngậy của nước cốt dừa nè. Và mình có thêm nhân đậu xanh, lá dứa nữa, vừa tăng thêm cái độ ngon cho bánh. Bánh sẽ có độ dẻo và mình không có cần dùng bột gạo luôn, để sang ngày vẫn mềm nha. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này. Mình chuẩn bị khoai mì thì các bạn gọt sạch vỏ, xong rồi cái mình ngâm nước vài tiếng cho nó ra chất mủ á. Ở đây thì mình dùng 800g, cắt ra những cái khoanh nhỏ nhỏ như nè, chẻ nó ra, xong rồi cái lấy cái cọng chỉ ở giữa của khoai ra. Cọng chỉ này là xơ của nó đó, mình chẻ ra hết luôn nha. Rồi cái mình cắt ra những cái nhỏ nhỏ vậy đó, đặng chút mình xay cho nó nhanh. Còn nếu mà các bạn mài á, bằng cái đồ mài thì khỏi cần phải cắt nhỏ, mà mình cầm nguyên cái củ mình mài luôn. Thì mình chẻ ra để mình xay đó cho nó nhanh. Xong rồi mình để qua một bên. Đây là phần khoai mì 800g. Thì cái phần này đã sơ chế rồi, cho vào trong cõi để xay luôn. Xay á thì nó nhanh, nhưng mà các bạn phải cho nước vô, rồi một chút mình vắt nước ra mình bỏ đi. Trong lúc xay thì mình vừa xay á, mình cho thêm khoai vô, làm vậy thì xay nó nhanh nhuyễn á, mà nó ít nước nữa. Xay cho nó nhuyễn xong rồi mình tắt. Các bạn sẽ dùng cái dải mỏng á, mình rây nó lại nha, để lượt cái phần khoai mì. Cái nước ở bên dưới này nè là cái tinh chất của bột á, mình sẽ lọc, mình lấy một chút nữa nó lắng xuống á, cái phần bột ở bên dưới. Vắt cho nó khô, thì cũng không cần phải khô lắm, nó cũng hơi ướt ướt một chút. Cái nước này thì mình để nửa tiếng đi cho nó lắng xuống. Ở đây mình có nấu 100g đậu xanh, các bạn nấu cho nó hơi khô một chút, nấu cho nó chín. Đây là phần đậu xanh mình đã nấu chín nè, hoặc là các bạn hấp cũng được nữa. Nó chín mềm và nó khô vậy nè. Thì mình cho vào đây 200ml nước để xay. Nếu như mà các bạn nấu nó hơi bị nhão á, thì khỏi cần cho nước mà mình xay trực tiếp luôn. Xay xong rồi cho ra cái thau. Mình dùng 150g bột năng nè, khoảng 1 chén ăn cơm á, 150 đường, chút xíu muối, 250ml nước cốt dừa và 150ml nước lá dứa nha. Tổng cộng hai loại này là 400ml. Cái phần nước khoai nè, bây giờ mình lọc, mình lấy cái bột ở bên dưới. Đây là tinh chất của bột năng. Bột này rất là mịn. Mình sẽ cho hết toàn bộ phần khoai, mình đảo vắt lấy nước nè, cho trở lại cái thau để trộn lấy cái phần bột này luôn. Cho đường vô luôn nha, một chút xíu muối, bột năng cũng cho vô luôn. Nước lá dứa sẽ giúp cho nó có màu đẹp và nó thơm hơn. Nếu như mà các bạn không có dùng nước lá dứa thì mình dùng hoàn toàn bằng cái nước cốt dừa 400ml. Trộn đều lên nha, tùy theo cái độ hút nước của khoai nữa. Rồi bây giờ mình cho nước cốt dừa vô. Cho vô thì mình trộn đều lên nè. Cái bột của mình nó sẽ có cái dạng hơi lỏng lỏng, chứ đừng có quá đặc, mà cũng đừng có lỏng quá thì bánh nó sẽ mềm, còn đặc quá thì nó sẽ bị quá cứng á. Vậy là được nè. Rồi mình để đây nha. Tiếp theo mình dùng 100g bột năng nè, 100ml nước cốt dừa để làm phần đậu xanh, 50g đường, chút xíu muối. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô cái phần đậu xanh nè, đường, muối, bột năng và nước cốt dừa. Tất cả các bạn cho vô rồi trộn đều lên. Thì cái phần bột đậu xanh này nó sẽ hơi lỏng hơn so với cái bột khoai mì. Trộn đều cho nó tan xong rồi bây giờ mình chuẩn bị khuôn để đi hấp luôn nha. Thì mình trộn xong là mình thấy cũng khoảng 5-10 phút á, là nó nở ra rồi. Hấp nóng cái khuôn. Mình dùng cái khuôn 22, lót lá chuối hoặc là thoa dầu hấp nóng.
cho một lớp bột khoai mì ở bên dưới màu xanh của lá dứa, dàn đều nó ra cho nó phủ đều cái khuôn để cho một lớp mỏng. Và lớp này mình chỉ cần hấp 5 phút thôi. Sau 5 phút thì bây giờ nó trong rồi nè, cái lớp bột nó trong là nó chín rồi, mình sẽ cho tiếp cái lớp kế lên là lớp đậu xanh. Mình dùng cái vá này nó nhỏ cho nên là mình múc 3 cái vá bột, đậy lại 5 phút tiếp. Tại vì lớp mỏng, nếu các bạn đổ lớp dày thì có thể là 7 đến 8 phút. Thấy nó trong là mình cho tiếp cái lớp kế lên, không cần phải chín hẳn nha, chỉ cần nó đặt ở bên trên là được à. Dàn đều ra, cứ một lớp là mình hấp 5 phút. Đây là lớp cuối cùng, mình sẽ cho khoai lên ở lớp cuối cùng. Lớp khoai mì các bạn cũng dàn đều ra, dàn thật là đều thì cái lớp bánh nó mỏng đều và nó đẹp nữa. Và lớp cuối này thì mình sẽ hấp 15 phút cho bánh nó chín hẳn luôn. Sau 15 phút nè, rồi các bạn có thể kiểm tra, mình dùng cây xiên que đó xăm dọc ở giữa khuôn bánh, thấy nó trong là nó chín. Bánh thì phải để cho nó nguội, mình lấy ra nó sẽ dễ hơn. Và bọc cây dao mình để được khoảng 1 tiếng đồng hồ á. Khuôn bánh nè rất là dẻo và dai nữa, hòa cùng với đậu xanh nè. Bánh này các bạn làm vậy nè, mình ăn qua ngày vẫn ngon luôn nha, vẫn dẻo, ngon và lạ hơn so với các bạn làm bánh da lợn bình thường á. Cái lớp mình đổ nó vừa mỏng, đổ dày quá thì ăn cũng không ngon, mà nếu mỏng quá thì sẽ không thấy lớp rõ. Rồi bây giờ mình cắt ra nha, những cái miếng bánh da lợn, khoai mì, nhân đậu xanh, lá dứa. Bánh này á, thì nó sẽ hơi dính cho nên là các bạn sẽ phủ thêm một ít dừa nữa. Mình dùng dừa gám và hấp 5 phút để cho dừa nó chín. Phủ vào bánh thì bánh mình để nguyên ngày, nó không có bị hao dừa. Vậy là mình đã có được cái món bánh da lợn, khoai mì với nhân đậu xanh, lá dứa nè, vừa thơm vừa ngon. Thì cầm cái bánh lên á, các bạn cảm nhận được cái độ dẻo của bánh và cái độ bóng mướt của dừa, tách lớp dễ dàng, rất là bắt mắt luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử nha, xin mời các bạn cùng thưởng thức. Bánh thì mình thấy nó thơm nè, dẻo dẻo và bùi bùi từ đậu xanh, nhưng mà cái lượng đường mình cho là bánh nó vừa ngọt thôi nha, không có quá đậm. Nếu như bạn nào mà thích ăn ngọt hơn có thể tăng đường. Vừa ngon vừa mới lạ nữa thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món bánh ngon này thưởng thức nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem kênh và ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.